Y'all niggas got me hot. Yeah. Hello. Hello, nhung sẽ chia sao cùng đón tiết mau video thay mày ngày nắng ngày 30 ngày 30 hay mà cho 30 Pro mà Melbourne. Ok. Ở lấy nhung từ mình chia tay phơi hà lử từ ngồi tắc sân. Ok lấy môn là môn này tới cho xem nhiều tá. In chat Sprite. Nên chạ Sprite tập thật rồi. Trời ơi, trời ơi. Lại Sprite rồi, Sprite lại. Rồi anh mua bọ hộp cho. Thế thằng hát mà lấy pi à? Cái máy đã đau vào xong rồi anh này. Đó. Ok, là to bị dương người ta cũng vậy hái. Đồ gà đồ hay hái. Dương trên từ ngọt nè mà cái chuối lấy cái chuối này lấy cái bánh pi màu cái bánh màu buồn mà nó cái bánh màu là pìm đòn người ta lấy vì hiệu màu buồn nó chứ màu buồn nó với chọc này phụ nhôm tới mở màu là pì bao tốt enjoy đợi cái chuối hay bây chi tới tục giờ cái dương thử chi tới thao thao hay đào hạt đầm tim mà đòn nè ở đây cho trend xin dương mà đo viên nha đấy dương thử đào hạt đầm tim là bây từ opera học ta là mình đi chọn mình đến anh ấy ăn chọn này hai nơi ở cái bánh chuối chúng ta chọn như này ok. Fireworks customers, Barangaroo on the left and left. For Barangaroo, circular key, left, right at the lights, down to George Street turn. Lời đi, cái bật oi nè. Ấy đa ta đi ôm tu với môi mà được ôi trời. Ở kia ao dân ta chung vinh nâng sinh làm ta đo cái này mang cái chuối. Những đào mơ kê mơ ai như xin đó nè nít xin đặt sờ bọn ngay này nít sẽ đều phát đi đó ra kê lên play ghế mơ hòm pin play đòn này đó đừng đòn này keep xin dương mà hai nọ á dương đi mà hai cam nè nọ á dương đi hai mà tới đi hai tao nổ đây nè cái mà lôi ấy rồi tay sập mới sát bọc kim men từ vậy nó phụ cái tầm bao cái chỗ mau rồi hay là với cô ở trăm chỗ chino còn chỗ chino trong cả làm mau ấy. Bởi mơ mình được hết, thì bởi mơ mình được hết. Quá chạy đó. Lấy rất lọc trôi mà lôi mới cả nhà lôi môi này tì tiệt môi này tì tiệt
tao quay em ta mơ mà được mơ mà được chào cà phê ở đây chó nhưng miền mình đã lắm miền đây chứ cái miền phèn miền đây chui là đá tè nỉnh ô soi ô phải lấy kho hay không ô đó xoay có mà tới ô phải lấy kho hay không tới xoay bây giờ cà phê bánh chuối hay cái phèo ra với thử tana dương cho tana chi train tana chứ khi theo mà được tràn nè ở đây đó thon ho mình tay cái tha mà được chờm với rồi đào tới sân shot đào tay đó đi đeo tay vô ok mơ chuối mơ hỏi hot là đào tay này ok rồi mà đào tay là hot rồi để đào tay mà đi lần tròn ok hai video đang chọn bên đằng ấy hai Happy New Year so đây chăm thay mày ngọt nè bye bye